Thử nghĩ xem, nếu bí quyết cho một khu vườn xanh tốt, cây cối khỏe mạnh lại nằm ngay trong chính gian bếp quen thuộc của chúng ta thì sao? Nghe hơi lạ phải không nào? Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một công dụng cực kỳ bất ngờ của bột ngọt đối với cây trồng. Vâng, không đâu xa lạ cả, chính là bột ngọt hay còn gọi là mì chín đấy. Hóa ra, ngoài việc nêm nếm cho món ăn thêm ngon, nó còn là một trợ thủ cực kỳ đắc lực cho việc trồng trọt mà tôi dám cá là không phải ai cũng biết đâu. Rồi chúng ta cùng vào phần đầu tiên nhé, bí mật từ nhà bếp. Thì đúng là bình thường mình chỉ nghĩ bột ngọt là một loại gia vị thôi. Nhưng mà khi tìm hiểu sâu hơn về nguồn gốc và bản chất của nó thì sẽ thấy những lợi ích rất là đáng ngạc nhiên cho cây cối. Thực ra thì có một sự hiểu lầm khá phổ biến là bột ngọt là một cái gì đó hóa học, phức tạp lắm. Nhưng không phải đâu, thực tế hoàn toàn ngược lại. Nó được tạo ra từ một quá trình lên men vi sinh rất là tự nhiên, cũng gần giống như cách chúng ta làm sữa chua hay là ủ nước tương vậy đó. Nguyên liệu để sản xuất bột ngọt thì lại càng quen thuộc. Nào là từ mật rị đường của cây mía này, rồi sắn, tức là khoai mì, hay là ngô. Toàn là những thứ rất tự nhiên thôi. Và chính vì cái nguồn gốc hữu cơ này mà bột ngọt lại trở thành một cái nguồn dinh dưỡng, phải nói là lành tính và cực kỳ an toàn cho cả đất lẫn cây. Ok, vậy thì câu hỏi đặt ra là tại sao bột ngọt lại có tác dụng tốt như vậy? Bí mật nó nằm ở ngay chính cái cấu trúc hóa học của nó. Giờ mình sẽ đi sâu vào một chút về khoa học để hiểu rõ hơn cái cơ chế hoạt động của nó nhé. Cái tên khoa học của nó là monosodium glutamate. Nghe thì phức tạp vậy thôi chứ về bản chất, nó chính là một loại axit amin. Cứ hình dung thế này cho dễ hiểu nhé. Axit amin, nó giống như là những viên gạch để xoay nên một ngôi nhà vậy. Thì khi chúng ta cung cấp bột ngọt cho cây, nó giống như là mình đang đưa sẵn cho cây những cái viên gạch đó. Cây không cần phải tốn công tự sản xuất nữa, cứ thế lấy mà xây dựng cơ thể thôi. Nhanh hơn, trực tiếp hơn rất nhiều. Nói một cách cụ thể hơn thì bột ngọt có 3 vai trò chính đối với cây trồng. Thứ nhất là cung cấp đạm hữu cơ. Thứ hai, nó giúp cải thiện hệ vi sinh vật trong đất. Và thứ ba là tăng cường khả năng hấp thụ các chất dinh dưỡng khác. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào chi tiết từng cái một. Rồi, đầu tiên nhé, cái chất glutamate cho bột ngọt ấy, nó chính là nguyên liệu trực tiếp để cây tổng hợp protein, cái mà xây dựng nên lá này, thân này, rễ này. Như đã nói lúc nãy, thay vì phải tự mình vất vả sản xuất ra viên gạch, thì giờ cây được cung cấp sẵn luôn. Kết quả là gì? Cây sẽ bật chồi cực mạnh, lá thì xanh đậm hơn, và dĩ nhiên là quang hợp cũng tốt hơn hẳn. Tiếp theo, một cái lợi ích cực kỳ hay ho nữa, nó không nằm ở trên cây đâu, mà là ở dưới lòng đất cơ. Bột ngọt lại chính là nguồn thức ăn khoái khẩu của các vi sinh vật có lợi. Nó giống như là mình đang nuôi một đội quân vệ sĩ dưới lòng đất vậy, ví dụ như là nấm trichoderma. Đội quân này sẽ giúp bảo vệ bộ rễ khỏi sâu bệnh, đồng thời còn phân giải những chất dinh dưỡng khó tiêu trong đất thành dạng mà cây có thể dễ dàng ăn được. Và vai trò thứ ba cũng không kém phần quan trọng. Bột ngọt nó hoạt động như một chất xúc tác vậy. Nó giúp bộ rễ của cây như là mở toang cửa ra để hấp thụ các khoáng chất thiết yếu khác như kali, canxi, magie một cách hiệu quả hơn nhiều. Cái này thì đặc biệt có giá trị trong những điều kiện thời tiết khắc nghiệt hoặc là khi cây được trồng trên những vùng đất bạc màu, nghèo dinh dưỡng. Lý thuyết thì hay rồi đó, nhưng mà thực hành thì phải làm thế nào đây? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến phần có lẽ là được mong chờ nhất, công thức vàng để áp dụng. Phải nhấn mạnh là áp dụng đúng cách thì hiệu quả rất cao, nhưng mà chỉ cần sai liều lượng một chút thôi là có thể gây hại đó nha. Pha chế thì nói thật là cực kỳ đơn giản, chỉ cần 3 bước thôi, đông bột ngọt, cho vào nước và khuấy đều. Có một cái lưu ý nhỏ nhưng rất quan trọng, đó là phải khuấy cho đến khi bột ngọt tan hết, không còn một chút cặn nào. Như vậy thì dung dịch nó mới đồng nhất và cây hấp thụ được tốt nhất. Và đây, con số quan trọng nhất mà mọi người cần phải nhớ kỹ này. 5 gram, đây là liều lượng tiêu chuẩn. Cho mỗi 1 lít nước, nhớ nha, 5 gram cho 1 lít nước. Để cho dễ hình dung thì nó tương đương với 1 muỗng cà phê đầy thôi. Tuyệt đối không được dùng cái muỗng ăn phở, muỗng canh lớn đâu nhé. Vì nếu mà dùng quá liều, nó sẽ phản tác dụng ngay lập tức. Sau khi pha xong thì mình áp dụng như thế nào? Thời điểm tốt nhất để tưới là lúc trời mát, tức là sáng sớm hoặc là chiều muộn. Có 2 cách, một là phun ướt đẫm cả tán lá, hai là tưới thẳng vào gốc, cách nào cũng được. Và để thấy hiệu quả rõ rệt nhất thì nên duy trì đều đặn, cứ khoảng 7 đến 10 ngày là một lần. Một cái điểm cộng rất lớn của phương pháp này chính là tính linh hoạt của nó. Bột ngọt có thể mang lại lợi ích cho rất nhiều loại cây trồng khác nhau, từ những vườn cây ăn trái, cây công nghiệp quy mô lớn, cho đến những chậu hoa lan, cây cảnh bé nhỏ trong vườn nhà mình. Bây giờ chúng ta sẽ xem xét lợi ích cụ thể cho từng loại cây nhé. Ví dụ với cây ăn trái,
Đặc biệt là sau khi chiết ghép cành, dùng bột ngọt sẽ giúp cây mau liền sẹo và phục hồi cực nhanh. Với những ai chơi hoa lan, cây cảnh thì nó sẽ giúp dưỡng cho bộ lá xanh mướt, bóng đẹp. Còn đối với bà con trồng lúa hay rau màu, tác dụng dễ thấy nhất là nó giúp cho bộ rễ phát triển cực kỳ khỏe mạnh, bám đất tốt hơn, từ đó cây cứng cáp hơn hẳn. Tuy nhiên, để cái phương pháp này thực sự hiệu quả và quan trọng hơn là an toàn, thì có vài điều cực kỳ quan trọng mà chúng ta không thể bỏ qua được đâu. Đây là những nguyên tắc vàng đó. Có 3 nguyên tắc vàng cần phải khắc cốt ghi tâm. 1 là đúng liều lượng, 2 là đúng tần suất và 3 là đúng vai trò. Tuyệt đối không bao giờ được tự ý tăng liều, nghĩ rằng nhiều là tốt, cũng không nên lạm dụng, tưới quá thường xuyên. Và quan trọng nhất, phải nhớ rằng bột ngọt chỉ là một chất bổ sung thôi, chứ nó không thể nào thay thế hoàn toàn cho phân bón NPK hay là phân hữu cơ được. Nói một cách ngắn gọn, hãy xem bột ngọt như là một loại vitamin, một thực phẩm chức năng cho cây vậy. Nó là một công cụ hỗ trợ rất mạnh, rất hiệu quả, nhưng nó sẽ phát huy tác dụng tốt nhất khi được kết hợp trong cả một quy trình chăm sóc toàn diện, chứ bản thân nó không phải là thuốc tên chữa bắt bạn. Vậy thì, sau tất cả những gì chúng ta vừa tìm hiểu, liệu một loại gia vị quen thuộc, rẻ tiền trong bếp có phải là mảnh ghép còn thiếu cho một khu vườn thành công hay không? Rõ ràng đây là một thử nghiệm rất đơn giản, chi phí thì gần như bằng không, nhưng mặt tiềm năng mang lại kết quả thì lại rất đáng để mong đợi. Sao không thử áp dụng và cùng quan sát sự thay đổi kỳ diệu của khu vườn mình nhỉ?